100% sữa tươi, hỗ trợ cao lớn và đề kháng, cho trẻ lớn khỏe mỗi ngày. Review cực chất từ không gian đầy màu sắc của Love Cool. Cùng con trưởng thành, cùng con hạnh phúc có gì? Có đồ chơi và các loại sữa bổ dưỡng. Có nhiều tiếng cười sảng khoái nhất. Và cũng có nhiều bí mật lần đầu được thổ lộ. Mẹ chỉ cần trợn mắt lên con sợ. Tóc bên ngoài ai cũng đâu có hiểu đâu, chỉ có mình mới hiểu được bản thân của chính mình thôi. Mẹ chạy lên lầu mẹ rượt con, xong rồi mẹ đánh con. Cầm cái cây lên, bây giờ có vậy hay không? Mình mất thế giới rồi, mình ra rìa rồi. Những vỡ òa nức nở. Mẹ biết con thương mẹ nhiều quá nên con không có muốn chia sẻ tình cảm của mẹ cho người khác. Mẹ nhớ là mẹ đừng có yêu em nhiều hơn con. Love Cool, cùng con trưởng thành, cùng con hạnh phúc. Tập 1 với chủ đề Mẹ ơi đừng cáu chính thức bắt đầu. Hãy chào đón sự xuất hiện của MC Ngọc Lan. Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Love Cool, cùng con trưởng thành, cùng con hạnh phúc. Chương trình được đồng sản xuất bởi thương hiệu Love Cool và MCV Group và sẽ được phát sóng vào lúc 20 giờ tối thứ Bảy hàng tuần trên kênh MCV Media. Và Lan hy vọng ở tại không gian này, các bậc cha mẹ, các bậc phụ huynh có thể dễ dàng chia sẻ tâm sự để đúc kết ra những kinh nghiệm cũng như là những thông điệp mới để chúng ta có thể hoàn thiện hơn trong hành trình nuôi dạy con cái trong tương lai. Xin mời quý vị hãy chào đón ba cô bé rất dễ thương và cá tính, Bảo Quyên, chào con. Em chào con. Và tiếp theo đó là Gia Hân. Và cuối cùng xin mời quý vị hãy đón chào Khả Hân. Phụ tư ơi, con biết liệu làm sao cho đôi bề duyên yeah. Một bên là non sông đất nước, còn một bên là quyết nhục tâm tình. Ngọt gì mà ngọt dữ vậy? Hôm nay giọng con hơi khàn. Cảm ơn các con đã đến tham gia chương trình này. Bây giờ nè, trước khi mà bắt đầu chương trình thì cô Lan sẽ giao một cái nhiệm vụ. Tụi con sẽ tự giới thiệu ba hoặc là mẹ của mình cùng tham gia với mình theo một cách đặc biệt của tụi con đi. Chứ giờ cô Lan mệt rồi, không nói nữa. Rồi bây giờ là bạn nào làm trước? Đây. Bảo Nguyên làm trước nha. Rồi xin mời Bảo Nguyên giới thiệu nào. Xin mời sư tử Hà Đông trong nhà, Nguyễn Thị Tinh. Trời ơi, nó nghe nè, mình giới thiệu vậy mẹ la không? Không biết nữa. Mà ở nhà có sư tử thiệt không? Bà nói con bắt trước. Bà nói Không biết gì hết. Không biết gì hết. chết rồi, tối nay về chắc no đòn quá. Rồi chúng ta đến với phần giới thiệu của Gia Hân. Và xin mời một người mẹ, một người nội trợ của gia đình con, Trần Thị Thu Hồng. Hai cái sự giới thiệu đối lập hẳn nhau luôn. Sư tử Hà Đông trong nhà, Người mẹ, một người nội trợ của gia đình. Một bên là sư tử Hà Đông, còn một bên là một người nội trợ. Bây giờ chúng ta sẽ chờ xem cảm xúc của người mẹ thứ ba như thế nào. Xin mời Khả Hân. xin mời người mẹ đam mê chơi búp bê và thèm ăn bún bò, Dương Thị Thanh Trúc của con. Khả Hân ơi, mẹ con hay giành búp bê với con lắm hả? Dạ không, thực ra là nguyên cái tủ búp bê của mẹ không mà con không có chơi. Thưa quý vị, ba người mẹ của chúng ta đã có mặt ở trên sân khấu cùng với lại các con rồi. Mời quý vị gặp gỡ với một nhân vật rất là đặc biệt trong chương trình này, và nhân vật này không thể thiếu, đó là tiến sĩ tâm lý Tô Nha. Sau khi nghe các con giới thiệu sự có mặt của các mẹ thì cô Nhi A rất là bất an, vì không biết cô Lan sẽ giới thiệu cô Nhi A là voi ma mút hay là chim cánh cụt. Nhưng thưa quý vị khán giả, rất vui vì đã được ở đây cùng với Ngọc Lan, và đặc biệt là cùng với những nhân vật chính của chương trình, các bé cũng như các vị phụ huynh, để chúng ta có thể cùng nhau nhìn nhận lại những
tâm tư nè, và đặc biệt là những cái mong chờ mà chúng ta dành cho đối phương, để cái hành trình cùng con trưởng thành nó thực sự là một hành trình cùng con hạnh phúc của các ông bố bà mẹ. Sau màn giới thiệu làm các mẹ choáng lần 1 thì liệu rằng ba cô bé có làm mẹ choáng lần 2 khi bắt đầu bật mí những câu chuyện mà các bé mang tới không ta? Mẹ thường là lâu lâu mẹ tức quá mẹ cầm cây chổi luôn. Kiểu mẹ thường xuyên la con hơi vô cớ. Tụi con nghĩ coi là cái mức độ mẹ mình hiểu mình là khoảng bao nhiêu điểm trên 10? Mời tụi con cho đáp án. Giờ thì giải lao một chút để nạp năng lượng và đến với những phần thú vị, hấp dẫn hơn của Love Cool. Cùng con trưởng thành, cùng con hạnh phúc thôi nào. Để bắt đầu với chủ đề nhỏ to cùng con, xin mời quý vị hãy đến với 3 bức tranh của các con. Và dĩ nhiên là Ngọc Lan sẽ nhờ các mẹ đoán xem bức tranh nào là của con mình nha. Bé Quyên là bức 2. Bức thứ 2 là bức bên này đúng không ạ? Bức này là của Khả Hân. Thiên Long chảo. Dạ đúng. Đúng mà thở dài. Rồi, Bảo Quyên đây có phải là tranh của con không? Dạ đúng. Wow. Nhưng mà mẹ có hiểu được cái nội dung mà con đang tải ở trên bức tranh không? Đó là con đang làm đổ vỡ một cái gì đó, xong rồi mẹ Mẹ không nhìn cái đó là cái gì luôn hả mẹ? đồ vẽ, Không. bình bông. Đúng rồi. Bình thường con có hay làm rơi vỡ đồ đạc không? Lâu lâu thì có. Rồi bình thường mẹ con có hay cầm chổi không? Mẹ thường là lâu lâu mẹ tức quá mẹ cầm cây chổi luôn. Mà con có bị dính chưởng cây nào chưa? Chưa bao giờ. Chưa bao giờ. Sợ hả? Sung sướng quá vậy. Sung sướng quá vậy. Vấn đề ở chỗ là mẹ chưa bao giờ cầm lên hăm dọa thôi. Mẹ chưa bao giờ có chủ đích đánh con bằng chổi. Nhưng mà mẹ chỉ cần trợn mắt lên con sợ. Rồi vậy thì bức tranh cuối cùng thì chắc chắn là của con rồi, Gia Hân. Mẹ nghĩ bức tranh đang tái hiện lại hình ảnh gì ạ? Con nè. Cái này là cái bình Gãy mà rồi. bị ba chọi bể á cô. Tại ba giận mẹ cái ba đập cái bình. Đã có bao nhiêu cái bình được bể ở trong nhà rồi ạ? Có một cái duy nhất từ đó giờ luôn. Dựa trên cái việc là mẹ đã nhận diện ra được những cái tranh mà tụi con vẽ, tụi con nghĩ coi là cái mức độ mẹ mình hiểu mình là khoảng bao nhiêu điểm trên 10? Cô nha, đếm ngược nha. 3 2 1. Mời tụi con cho đáp án. Sao con cho chính luôn vậy Bảo Quyên? Dạ mẹ hiểu con cực kỳ nhiều. Con làm gì mẹ cũng hiểu hết đó. Con có vui vì điều đó không? Hiểu quá không có tốt nghe. Sao vậy? Có phải là do cái gì Con mẹ sợ mẹ la lắm. Tại sao con chỉ còn có 7 thôi hả Hân? Dạ tại vì con thấy là kiểu mẹ thường xuyên la con hơi vô cớ. Còn cô gái? Dạ con nghĩ chắc là mẹ cũng la con. Rồi có những cái mẹ không hiểu con, mà với lại mẹ chơi con hoài nên con cho 7 điểm thôi. Trong tâm lý học đây là một phương pháp hẳn hoi đó. Đó là việc phân tích tâm lý trẻ qua sản phẩm của trẻ. Thực ra các đứa trẻ đều thể hiện tất cả tâm tư tình cảm của mình trên những gì mà các con thao tác. Đó có thể là tranh vẽ, đó có thể là âm nhạc. Quan trọng là chúng ta có chịu quan sát, nghe để có thể thấy được cái thông tin trong đó là gì hay không mà thôi. Thưa quý vị, để tiếp nối với chuyên mục Nhỏ To Cùng Con thì xin mời quý vị hãy đến với một bộ phim ngắn. Xong rồi đó con. Dạ con Cái này nè. đồ ăn ngon quá trời luôn vậy đó. Ủa nè, sao con không ăn nhanh đi cho mẹ còn dọn nữa? Đúng rồi, sao còn yên nguyên vậy con? Dạ thôi con không ăn nữa đâu. Hả? Sao vậy? Dạ con mệt. Hả? Đen. Đâu có sốt đâu. Mà con mệt chỗ nào vậy nói cho ngoại biết đi. Hả? Con mệt chỗ nào vậy con? Mẹ, con nghĩ là không có đau, không có bệnh gì hết trơn á. Cái kiểu này nè, lỡ trên trường chắc là ăn bậy bạ cái gì đó. Rồi bây giờ còn bụng nữa đâu mà ăn cơm. Chắc vậy rồi đó. Ở trường con có ăn cái món gì không? Nói cho ngoại với mẹ biết đi. Nè, nhìn mẹ nè. Mẹ kìa con. Tuổi của con á là tuổi học, tuổi ăn với tuổi chơi. Có cái gì mà phải mệt. Người mệt là mẹ nè, mà mẹ không than thì thôi chứ.
chào chị. Dạ. Mẹ hôm nay được 10 điểm môn toán nè mẹ. Ồ, vậy hả? Giỏi quá vậy nè. Vậy nè, xong rồi nè vô đi, bà ngoại tắm rửa cho rồi lấy cơm con ăn nha. Mẹ đang làm việc hả mẹ? Mẹ có nấu không? Để con ngoại cho mẹ nha. Mẹ mát rồi đó. Đi đi con, đi vô trong đi con. Vậy ngày mai mẹ dẫn con đi công viên nha. Ngày mai không được rồi. Mẹ còn nhiều việc làm quá à. Nhưng mà mẹ hứa rồi mà. Thôi đợi bố về đi nha con. Lần nào mẹ hứa mẹ cũng không có giữ lời hết. Mẹ biết rồi, nhưng mà trong tuần này á mẹ nhiều việc quá à. Mẹ làm xong rồi mẹ dẫn Na đi liền nha. Bây giờ Na đi vô trong đi, cho bà ngoại tắm rửa rồi ăn cơm giùm mẹ đi. Đi đi con, đi đi. Sao mẹ không tắm cho con? Trời ơi Na, con có thấy là mẹ làm rất là nhiều việc đấy không? Chưa có xong mà mẹ đã nói con không hiểu hả? Mẹ thôi. Đi đi vô đi, ngoại đang ở trong chờ kìa. Dạ vậy thôi. Bảy điểm. Nè. Dạ. Tại sao làm bài được có 7 điểm vậy? Con đi học có hiểu bài không vậy? Con có tập trung không? Thấy cô giáo viết gì không? Hay lo ra. Con lo ra chuyện gì vậy? Hả Na? Đi nhanh đi, còn đi cái gì kiểu gì vậy? Ủa, cái gì vậy con? Dạ. Đi cho ngoại coi nha. Ồ. Dạ, con hôm nay con kiểm tra được điểm thấp. Con không dám đưa cho mẹ, cho nên con sợ mẹ la. Ngoại biết lý do vì sao con buồn rồi. Con, để đó ngoại tính. Một đoạn phim mà có lẽ là chúng ta rất thường hay gặp ở trong mỗi gia đình, và thậm chí là các chị ở đây, kể cả bản thân em, đâu đó cũng có hình ảnh của mình ở trong đó. Mặc dù em cũng ý thức được rằng là đây là điều mà không đúng, nhưng mà chúng ta cũng vẫn mắc phải. Đúng thật như là chị Lan nói hồi nãy, là thấy đâu đó có hình ảnh của mình. Mình biết như vậy là không có tốt, nhưng mà thật sự là mình làm không có được. Tại vì xung quanh mình nó nhiều việc quá đi, nên mình không có thể nào mà lúc nào cũng con ơi, hôm nay con như thế nào, hôm nay con làm sao. Lý thuyết thì dễ nhưng mà thực hành thì khó lắm. Bởi vì vấn đề là chúng ta có dám làm hay không thôi. Cái khó ở thực hành nó nằm ở chỗ vì chúng ta đã không dám thực hiện. Thực ra em nghĩ rằng là với một cái cây chổi trong cái hình ảnh một bình hoa vỡ, một cái bình nước vỡ trong hình ảnh hai người lớn đang rất là căng thẳng với nhau, một thiên long chảo, và một cái thông tin để tin một điều rằng là mình phải như vậy thì mình mới được những cơ hội tốt hơn, thì chúng ta nên đi qua chỗ khác nói chuyện đi. Tại vì em sẽ nói những điều mà các con không nên nghe. Tôi cũng đang muốn mời các chị nhường lại sân khấu và không gian cho chị em chúng tôi ạ. Câu chuyện hôm nay các bé muốn chia sẻ với MC Ngọc Lan là gì? Tại sao mẹ đánh con nhớ không? Tại vì con hơi mò, nên là mẹ đánh con. Có cây thước là cầm cây thước, nói chung là mẹ thấy gì là cầm cái đó. Mẹ thì mẹ cứ sợ con sẽ hư và bướng bỉnh. Hãy cùng theo dõi nhé. Nguồn 100% sữa tươi, hỗ trợ cao lớn và đề kháng, cho trẻ lớn khỏe mỗi ngày. Con có biết hashtag không? Dạ biết. Chúng ta sẽ đến với phần hashtag nha. Đầu tiên sẽ là hashtag của Khả Hân nè. Con nhà người ta. Con từ tiếng Anh
con được 9 điểm, bạn Bảo Nguyên được 10 điểm. Mẹ kêu sao con nhà người ta được 10 điểm mà con được có 9 điểm vậy? Bộ đồ mà con thích nhất tự nhiên hôm qua con mặc cái áo dài màu xanh dương lên. Mẹ kêu là đẹp quá trời luôn, hợp với Trúc Quỳnh. Rất là lãng xẹt, và trong những lúc đó khó khăn lắm mới vượt qua được. Con bị chai lì cảm xúc luôn á cô. Mẹ đừng có để con ra so sánh nữa, con làm ơn con người con lại mẹ luôn á. Mẹ ơi, con không thích sự so sánh nữa, mẹ đừng có đem con ra để con so sánh nữa. Con rất là mệt mỏi rồi đó mẹ. Lúc con nói những cái lời này con có sợ không? Nói chung là con cũng thấy ngang ngang thôi, con cũng không biết là sợ hay không nữa. Lúc nãy cô Lan nghe có 2 từ mà cô Lan khá là bất ngờ, đó là chai lì. Kiểu mẹ hay đem con ra so sánh với bạn này bạn kia, từ học giỏi cho tới ngoại hình, cho tới tà áo dài, cho tới cái màu con thích. Cái lần nào mà mẹ so sánh giữa con với lại con nhà người ta mà khiến cho con buồn nhất? Tới cái khúc mà kiểu như là bạn bè của con khá là thân thì mẹ có nhờ người ta canh hộ con, và mấy lúc khác mà mẹ bận người ta cũng nhờ mẹ chở qua giùm, cũng bình thường thôi, cho tới khi bạn ấy ôm người mẹ con. Bởi vì kiểu mẹ con ngồi đằng trước lái xe, xong bạn ngồi ở đây rồi con ngồi ở đây gần cái ba ga, cái con đau thì mẹ chẳng hỏi han gì cả. Một ngày đẹp trời mẹ lôi ra mẹ nói tại sao con thấy người ta ôm mẹ đồ rất là chặt mà con đi xe con không thèm ôm mẹ, con không thèm ôm mẹ. Nhưng mà thật ra là lúc đó con đau lắm, làm sao mà con ôm được. Con không biết phải nói làm sao cho mẹ hiểu được con luôn. Với lại cánh tay con đâu thể nào mà dài đi mà giới tới, con cảm thấy rất là không thích cái điều đó. Nhưng mà con có nói với mẹ không? Con có nói luôn, nhưng mà mẹ kêu là đó hay không, mẹ nói một câu rồi con đớp lại một câu, xong rồi mẹ còn kêu con hỗn. Và mẹ có nghĩ là con đã lưu giữ cái sự kiện này theo cái kiểu này không? Cái chuyện này nó đơn giản lắm, mẹ không nghĩ là bé giữ trong bụng. Chúng ta luôn định nghĩa các vấn đề của con bởi 2 chữ đơn giản, để rồi khi chúng ta thừa nhận nó phức tạp là cái lúc đứa trẻ đã vậy thì có 500 anh em và vác ba lô ra khỏi nhà. Con có muốn mẹ thay đổi không Khả Hân? Dạ con rất muốn luôn, mà không biết khi nào mẹ làm được. Cũng mẹ đừng có la con nữa và mẹ trở thành như ngày xưa. Ví dụ như là ngày xưa là một buổi tối con có làm sai điều gì thì mẹ con cũng kiểu la con, đánh con đi. Thì tới cái khúc mà buổi tối nằm kế mẹ con á thì mẹ con sẽ xin lỗi con, là mẹ chỉ nói chỉ muốn cho con lên người thôi. Nhưng mà mấy lúc khác thì mẹ không có như vậy nữa. Bây giờ hiện tại thì mẹ đánh con là mẹ đánh luôn, và mẹ đánh con rất là mạnh, con rất là đau. Và con cảm thấy là mẹ không có kiểu như là giống như ngày xưa nữa. Lần gần đây nhất mẹ đánh con là khi nào? Dạ buổi sáng đi học hồi tuần trước. Tại sao mẹ đánh con nhớ không? Tại vì con hơi mò, nên là mẹ đánh con, với là mẹ nhờ con đi lấy đồ, nhưng mà con không có đi lấy nhanh, mà con kiểu chậm á, cái xong rồi mẹ cầm cây đũa của mẹ chạy lên lầu mẹ rượt con, xong rồi mẹ đánh con. Cái lúc đó cảm xúc không có kiềm chế được, tại vì cái tính của mẹ nóng lắm, bực mình á. Bây giờ làm sao cho mẹ muốn giải quyết cái chuyện đó nhanh gọn lẹ, là chỉ có cách cầm cây. Là bây giờ thí dụ mẹ ví dụ chuyện gọi dậy đi, kêu Khả Hân ơi dậy đi thì không dậy, nhưng cầm cái cây lên, bây giờ có dậy hay không thì mới chịu dậy. Nhanh gọn lẹ vậy thì cả ba mẹ sẽ trả lời giùm em là khi chúng ta dạy con mình một hành vi nào đó, mình muốn con tiếp nhận cái thói quen đó một cách tự giác và sau này nó trở thành năng lực của con, hay là mình muốn rằng con mình vì một áp lực nào đó mà phải đi thực hiện một hành vi tốt? Mẹ thì nuôi dạy mẹ muốn hướng theo là tự giác. Rồi mẹ Trúc? Đương nhiên là mình muốn là con phải tự giác. Mẹ Hồng cũng muốn là con tự giác. Nhưng mà chúng ta đã thực hiện ở cái cách ngược lại. Rõ ràng là mẹ cũng thừa nhận cơ chế của Hân là gì, cầm roi lên thì sẽ khác. Thỉnh thoảng chắc chắn mẹ Tình cũng sẽ có cầm một vài cây, không biết cây chổi hay cây roi. Có cây thước là cầm cây thước, nói chung là mẹ thấy gì là cầm cái đó. Rồi bên đây mẹ cầm bảo đao nào? Mẹ Hồng thì chưa, nhưng mà mài mỏ là sẵn sàng la đến khi nào mà nó bé Hân chịu làm thôi. Dạ, rồi.
Con có dám nói với mẹ suy nghĩ vừa rồi của con? Con chắc chắn sẽ dám nói, nhưng mà khi con nói thì con không biết là mẹ có sửa lỗi lại được không, tại vì mẹ hay mất kiểm soát đó. Sau khi con đi học rồi, mẹ ở nhà dỗ bạn này ngủ rồi, nằm thấy nãy làm vậy cũng tội nghiệp con quá, nhưng mà không làm vậy thì cứ mò hoài, không có đi học được, mà bạn này thì cứ khóc, bạn nhỏ cứ khóc hoài, bực bội, mệt mỏi lắm. Ở nhà thì mẹ nghĩ là phải có một người là gọi là đóng vai ác, còn một người đóng vai hiền, thì buộc mẹ phải làm việc đó. Mẹ thì mẹ cứ sợ con sẽ hư và bướng bỉnh. Con cần một người bạn, con không cần một giám ngục, để chúng ta ở đó nói với nhau về chuyện ác hay hiền. Thực tế thì mọi sự thay đổi trong trường hợp này của mẹ, và mẹ không cô đơn đâu. Em tin điều đó, và đó là lý do em ngồi ở đây đó. Em cũng nghĩ là cái tâm trạng của mẹ, nhiều bà mẹ khác, nhiều bà mẹ khác, thậm chí cả em cũng đã từng nghĩ là mình sẽ nhiều lúc mình bực đến nỗi mà nó rất là nhiều thứ nó dồn vô một lúc thì không kiềm chế được cái cảm xúc. Đánh con xong là bắt đầu luôn hối hận. Cái điều luôn hối hận, đánh con xong đau lắm. Nghĩ lại tại sao mình lại đối xử với con mình như vậy, nhiều khi là khóc ngược lại luôn. Em là đã tình trạng là quýnh con xong là quay qua khóc. Nếu đã vậy thì trong mọi sự thay đổi, nếu có từ ngày mai trở đi, giờ các mẹ công bằng với nhau một tí nào, là vì con hay vì mình? Và vai trò của cha mẹ ở bên cạnh các con là để làm gì? Chúng ta dùng từ đồng hành mà, cùng con trưởng thành mà, thì có nghĩa là chúng ta ở đó để cùng với con mình nhắc nhau về quy tắc. Còn Bảo Quyên thì sao? Dạ. Để xem Bảo Quyên sẽ nói gì về hashtag con lớn hơn em. Mẹ làm gì thì con cảm thấy là vui nhất? Mẹ chơi với con. Vậy mẹ làm gì thì con cảm thấy buồn nhất? Lúc mà mẹ chơi với con thì con vui nhất, nhưng lúc mà mẹ chỉ chơi với em thì không chơi với con. Cô Lan không nghe con nói được gì cả, tại vì con chỉ khóc thôi. Sao vậy? Con có buồn không khi mà mẹ có em thì mẹ lại tất cả cái gì mẹ con cũng phải nhường cho em hết? Hả Bảo Quyên? Dạ con có buồn. Con buồn này. Khi có em, con có em từ khi con 1 tuổi, là những khi mà kiểu là em sẽ được ba mẹ yêu thương hơn. Lâu lâu thì ba mẹ sẽ chơi với em nhiều hơn. Ba mẹ dành thời gian cho em. Đã bao giờ con có nức nở như thế này trước mặt mẹ về cái điều này chưa? Mẹ vẫn biết được là cái điều là bạn sẽ ganh tị giữa em với bạn, là vì nhiều khi là mẹ sẽ nói là em nó còn nhỏ, con là chị hai mà, thì chắc chắn là có, nhưng mà chưa bao giờ bạn khóc tức tử như vậy. Con buồn nhưng mà con có giận mẹ không? Bây giờ con giận mẹ, lâu lâu thì mẹ cũng giận con rồi. Mỗi khi mà mẹ giận con như vậy thì con làm như thế nào? Con buồn. Con có nói chuyện với mẹ không? Không, mẹ giận con, mẹ không nói chuyện với con. Trong tất cả những cái câu chuyện nãy giờ mà Bảo Quyên chia sẻ, con đều đặt mẹ ở một cái vị trí gắn kết rất là trung tâm. Đúng rồi. Điều này có nghĩa là chỉ cần một cái tín hiệu rất nhỏ trên gương mặt của mẹ hoặc là trong thái độ của mẹ về cái việc là con đang làm cho mẹ giận, thì đối với con là con mất cả thế giới. Trong vai trò một bà mẹ, chúng ta cảm thấy chúng ta rất hợp lý, bởi vì đứa bé nó cũng là con của mình. Nhưng với Quyên thì có nghĩa là mình mất thế giới rồi, mình ra rìa rồi, và điều đó nó làm cho con luôn cảm thấy lo âu. Tí nữa con muốn mẹ thay đổi như thế nào thì con nói với mẹ ha. Con có dám nói không? Nhưng mà con sợ là mẹ la. Mẹ sẽ không la con đâu, tại vì hôm nay là mẹ đã hiểu con rồi. Nếu như con dám nói với mẹ về những cái nỗi buồn của con thì cô nghĩ là mẹ sẽ lắng nghe, và mẹ sẽ giải thích cho con hiểu rằng là tại sao mẹ lại như vậy.
Và cô tin là sau cái buổi trò chuyện ngày hôm nay thì mẹ sẽ thay đổi ha. Bây giờ chúng ta sẽ đến với lại hashtag của bạn Gia Hân. Quý vị ơi, một cái hashtag mà Lan nghĩ là nó sẽ không có ở một cô bé nhỏ tuổi như vậy đâu, mà nó sẽ là của một người lớn cơ. Nước mắt khóc thầm trong nhà tắm. Sao vậy con? Có những cái cô không muốn khóc ở bên ngoài, cô muốn khóc trong lòng mình. Tại vì khóc bên ngoài ai cũng đâu có hiểu đâu, chỉ có mình mới hiểu được bản thân của chính mình, chỉ có mình mới hiểu được bản thân của chính mình thôi. Mẹ có nghĩ rằng đó chính là tín hiệu mà con cảm thấy không tin tưởng mình không? Mẹ không nghĩ gì, mà mẹ nghĩ là bé Hân nó sợ mẹ buồn. Đó là một dạng không tin tưởng. Vì mình biết rằng nước mắt của mình mẹ cũng không đủ năng lực để giải quyết. Vì trong cái tiếp nhận của mình về hình ảnh của mẹ, có thể là mẹ là một cái người đã không đủ sức để có thể gánh thêm nỗi buồn của mình. Về bản chất đó là việc con đã bắt đầu suy giảm niềm tin với chúng ta. Cũng phải suy nghĩ lý do thì sao mà con nó không tâm sự với mình. Tại vì con đã nói một cái câu ban nãy rồi, cái này cô không có suy diễn. Mình buồn chỉ có một mình biết một mình giải quyết thôi, không có ai giải quyết giùm mình hết cô. Điều này có nghĩa là nếu như có những chuyện trọng đại hơn, có thể ngoài sức của con, nhưng cái người con cần đến không phải là chúng ta. Nhưng mà tại sao con lại không muốn ai nhìn thấy con khóc, mà con chỉ muốn khóc một mình thôi, và đặc biệt lại là khóc trong nhà tắm? Tại vì con cảm thấy con khóc một mình là con cảm giác con được an toàn hơn. Ở trong nhà ngoài con khóc rồi còn ai hay khóc nữa không? Chắc là mẹ. Tại vì mẹ con hay suy nghĩ về chuyện cũ á cô. Toàn mấy cái chuyện buồn không mà, nên là mẹ hay khóc. Sau những lời chia sẻ của các con thì Lan nghĩ là đã đến lúc chúng ta phải mời các bậc phụ huynh cũng như là chị Tô Nha sẽ quay trở lại sân khấu để chúng ta tiếp tục câu chuyện của mình nè. Em không kỳ vọng rằng là sau ngày hôm nay chúng ta thay đổi liền được đâu. Đó là hành trình dài. Hành trình làm bạn cùng con là hành trình một đời lận. Hỏi dài bao lâu thì là một đời. Nhưng mà chúng ta chắc cũng phải có những cái bước dừng lại. Mình phát biểu với nhau, coi như một lời cam kết. Ở ngoài kia các con đã đồng ý với cô Lan rồi đó. Vậy các mẹ có dám tuyên bố một cái sự thay đổi của mình với các con không? Bây giờ là mẹ sẽ về mẹ rạch ròi với bạn Hiểu là câu chuyện của mẹ và con, là mẹ thấy được cái gì ở con rồi. Mẹ Trúc có dám nhân cơ hội này làm cái thương lượng? Thì mẹ với Khả Hân là cũng đàm phán nhiều lần rồi đó mà chưa thành công. Đây là lúc cộng đồng cùng nhìn vô, chúng ta tranh thủ cơ hội. Dạ. Mẹ có nghĩ là mẹ sẽ lạc quan lên được hơn không? Chắc được đó cô. Cả hai bên sẽ cùng dám thay đổi để có thể làm hạnh phúc hơn cái hành trình này. Xin mời sự quay trở lại của các bà mẹ. Chúng tôi đã quay trở lại. Xin mời biệt đội các bà mẹ. Cái gì mà nước mắt, nước mũi, rồi trôi son, rồi son môi đồ đâu hết rồi? Nói xấu gì tôi đó. Đó. Tôi với tôi cái gì đó. Bởi vậy, theo tụi con thì nãy giờ tất cả những gì mà tụi con chia sẻ ở đây nè, thì mẹ có nghe được không? Dạ con. Mình đoán phản ứng của các mẹ nè. Con nghĩ là mẹ sẽ cừ và về nhà biết tay mẹ. Về nhà đầu tiên mình sẽ phóng vào căn bếp, cầm cái chảo lên. Cô đã quá coi thường chúng tôi rồi. Cô Hân ạ. Gia Hân, còn con thì sao? Dạ, con nghĩ chắc là mẹ sẽ không quýnh con đâu. Con nghĩ mẹ sẽ có điều thay đổi tích cực. Trời đất ơi, đã như vậy rồi mà mình còn không lật bài với nhau nữa, nó kỳ lắm. Một vài câu hỏi, một vài câu trả lời không thể hiện đầy đủ hết tất cả những suy nghĩ và những mong muốn của các con, cũng như là cách giải quyết của các mẹ. Bây giờ chúng ta sẽ đến với phần If I Were You để lắng nghe xem các con của chúng ta mong muốn điều gì. Xin mời gia đình của bé Bảo Quyên. Trên tay cô Ngọc Lan là một lá thư của Bảo Quyên viết cho mẹ. Mẹ ơi, con rất yêu mẹ. Con mong mẹ luôn mạnh khỏe, vui vẻ và hạnh phúc. Mẹ là người cô đầu tiên của con. Mẹ tập cho con đi, cho con biết cách mặc quần áo. Cô của con thì con sẽ thay đổi theo từ tuổi.
và sẽ đổi cô. Nhưng mẹ thì con không bao giờ đổi mẹ. Nên con rất yêu mẹ, vì con chỉ có mẹ là người mẹ duy nhất. Tuy cô là người mẹ thứ hai, nhưng đó không phải là người cô đầu tiên. Con gái của mẹ, Bảo Quy. Mẹ biết là Quyên là một người sống rất là tình cảm, Quyên rất là thương mẹ. Rồi Quyên rất là, nói về tình cảm là Quyên tràn đầy luôn. Mẹ thương con nhiều lắm. Con hiểu được tình cảm của mẹ dành cho con. Vậy thì con phải cố gắng cùng mẹ để viết lên một cái câu chuyện tiếp theo của con. Ví dụ như con không thích cái gì, con cứ nói với mẹ. Con buồn, con cũng nói với mẹ. Mẹ chơi với em, không chơi với con cứ nói thẳng với mẹ nha. Con đừng giấu trong lòng. Đó là những điều mẹ muốn nói với con. Mẹ ơi, mẹ nhớ là mẹ đừng có yêu em nhiều hơn con. Mẹ đừng thương em nhiều hơn con. Đừng có yêu em nhiều hơn con. Mẹ thương cả hai mà. Con bảo mẹ đừng là con nữa. Mẹ đừng là con. Bởi vì mẹ là con thì mẹ nhắc nhở con nha mẹ. Mình có muốn con giúp đỡ mình một cái gì đó để mình có thể cũng được nhắc nhở. Đúng rồi. Ví dụ như mẹ nói cái điều đó mà con không thích thì con cố gắng nói cho mẹ biết đó là những cái thứ mà con không thích, để mẹ sẽ không làm nữa. Con phải cho mẹ biết là mẹ sai ở chỗ nào. Con phải cho mẹ biết là mẹ sai ở chỗ nào. Con hiểu không? Dạ hiểu. Rất khó để một đứa trẻ có thể nói ra hết được những cái suy nghĩ ở trong lòng của các con. Lan hy vọng rằng là sau cái buổi ghi hình này thì hai mẹ con sẽ hiểu nhau nhiều hơn. Và cái gì mình hứa với con là mình phải làm được. Chúng ta sẽ đến với gia đình bé Khả Hân. Đây là những lời tâm sự của con ở trong lá thư này. Gửi mẹ. Con không biết nghĩ gì mà từ khi sinh em ra, mẹ luôn la con vô cớ. Buổi sáng thường ngày con đi trễ, mẹ không nói gì. Mà khi mẹ đẻ em xong, trễ một chút xíu là mẹ lại la mắng, đánh con nữa. Con khá là đau, nhưng mẹ không biết. Bữa con bảo con nhức đầu thì mẹ kêu biết rồi. Rồi mẹ nói một cách lạnh lùng. Những lúc như vậy con chỉ biết buồn. Nhưng mà thôi, kệ. Trung thực với con cũng là trung thực với chính mình luôn đó. Mẹ Trúc cố lên. Mẹ đứng ở đây là mẹ rất là nhiều cảm xúc. Mẹ biết con thương mẹ nhiều quá nên con không có muốn chia sẻ tình cảm của mẹ cho người khác. Mẹ biết được chuyện đó. Trước khi có em mẹ có nói với con là sau khi có em rồi mẹ sẽ đối xử công bằng, không bao giờ mẹ sẽ phân bì gì hết. Tại vì á, là em còn nhỏ quá nên mẹ phải chăm sóc cho em. Mẹ có nhiều cái nó không có thể chu toàn cho con được. Mẹ chỉ mong muốn con thay đổi á, là nghe lời và chịu khó lắng nghe mẹ hơn. Và mẹ không có thích con mà nhăn nhó khó chịu. Tại vì mẹ cũng đang rất là mệt mỏi. Đồng thời mẹ cũng sẽ thay đổi mẹ. Mẹ cũng sẽ kiềm chế bản thân mẹ lại. Nhưng mà mẹ thích con nói chuyện với mẹ, trao đổi với mẹ bằng một cách vui vẻ hơn, nhẹ nhàng hơn. Mẹ không có thích nhăn nhó. Và mẹ cũng không nhăn nhó với con nữa. Nhưng mà mỗi khi mà con làm gì sai mẹ đều chấp nhận con. Nhưng mà mẹ giận vì dụ em. Tại vì mẹ sai có một cách đàng hoàng. Mẹ kêu là em đi lấy bút tiêu cho mẹ. Tại giờ đó mẹ lại nói con là lấy bút tiêu cho mẹ có lẽ lắm. Con không muốn điều đó. Bây giờ cô Lan nói nè. Dạ. Tất cả những cái chuyện buồn mà mình đã trải qua với mẹ rồi á, dạ, thì bây giờ mình đóng nó lại đi ha. Rồi cái hai mẹ con bắt đầu từ ngày hôm nay hai mẹ con sẽ có những cái
cư xử mới dành cho nhau. Bây giờ con không cọc cằn với mẹ nữa ha. Con hỏi mẹ con sẽ nói dịu dàng giống như lúc con còn nhỏ đó. Con có dám thay đổi không Hân? Dạ có. Con sẽ làm gì với mẹ để hai mẹ con có thể thực sự kết nối với nhau, có niềm tin với nhau? Con xin lỗi mẹ. Con sẽ không cọc cằn, nhưng mà mẹ cũng đừng có đối xử với con như những thứ con không thích. Rồi. Đây là một cô gái rất là trưởng thành hơn tuổi. Và đó cũng là một điều khiến mẹ lo lắng. Trưởng thành làm cái gì? Mình thích thì mình khóc thôi. Gửi mẹ của con. Mẹ ơi, con là Gia Hân, con gái của mẹ đây. Năm nay con đã lên lớp 5 rồi. Con vẫn cố gắng học giỏi và vâng lời ba mẹ. Nhưng mà mẹ à, con không phải con lớn là con bướng bỉnh, mà là con không thích việc đó. Con thấy mẹ không nên nóng giận. Mẹ phải bình tĩnh để giải quyết công việc, chứ không phải là mẹ la lớn, mẹ quýnh tụi con, rồi sau đó mẹ bực bội. Tại tụi con chưa hiểu mẹ nói gì. Nếu mà mẹ bực bội thì sẽ ảnh hưởng đến không khí vui vẻ của gia đình rất nhiều. Có nhiều lúc con muốn ôm mẹ, mà mẹ không cho con ôm. Con buồn mà con không có nói á. Mẹ ơi, mẹ đừng có suy nghĩ sâu xa và đừng suy nghĩ về chuyện cũ nữa. Sau chương trình này, con mong con với mẹ sẽ hiểu nhau. Mẹ đừng có cọc nữa. Và chuyện cũ rồi thì mình bỏ qua đi nha mẹ. Con của mẹ, Tăng Gia Hân. Có lẽ như hôm nay là ngày con khóc được nhiều nhất, mà con được khóc trước mặt mẹ. Từ nào giờ con chỉ khóc riêng ở trong nhà tắm thôi. Mẹ hứa mẹ sẽ bỏ qua những cái chuyện cũ của mẹ hết. Mẹ sẽ không khóc nữa. Nhưng mà con cũng hứa với mẹ là con có những gì con cứ tâm sự với mẹ. Giống như là mẹ có cái gì mẹ cũng tâm sự với con là người đầu tiên. Và con hãy bớt suy nghĩ những cái mà lo nhiều quá. Tại vì cái tuổi của con còn nhỏ lắm. Con cứ là con bình thường thôi, vô tư chút xíu. Nếu như mà con thấy mẹ như thế nào thì con sẽ thực sự vui vẻ và con không có nghĩ nhiều giống như mẹ nói nữa. Con thấy mẹ vui hơn, bớt buồn và bớt suy nghĩ về chuyện cũ, bớt cọc lại. Mẹ có dám hứa với Hân mẹ sẽ làm gương việc mẹ sẽ bớt khóc, để Hân cũng sẽ theo đó mà tích cực hơn không? Em hứa với con. Con có muốn hứa cái gì với mẹ không? Con hứa là con sẽ không khóc trong nhà tắm nữa. Con sẽ kể cho mẹ nghe. Với lại con hứa sẽ ngoan. Dạ. Đừng khóc nữa. Ở đây là hai bà mẹ. Chúng tôi cũng không biết là nếu như ở đây là Louis hoặc là ở đây là hai bạn nhỏ nhà mình thì câu chuyện nó sẽ như thế nào. Bởi vì nó là câu chuyện ở rất nhiều gia đình. Nó là cái chướng ngại của rất nhiều phụ huynh đang gặp. Nó là tâm tư của rất nhiều người con đang bị. Ngày hôm nay chúng tôi không quá kỳ vọng một sự thay đổi lớn lao ở những bà mẹ, những ông bố xuất hiện ở chương trình hay là đang theo dõi chương trình. Nhưng chúng tôi hy vọng rằng đây là một cái dấu chấm cảm rất là lớn để chúng ta hiểu rằng là trên cái hành trình này chúng ta không thể cứ mãi miết bước tiếp, mà chúng ta sẽ phải dừng lại. Trưởng thành cùng con, hạnh phúc cùng con nó không phải là câu chuyện tự nhiên mà đến. Nó sẽ phải có những lần bùng nổ, có thể êm dịu, có thể mạnh mẽ, nhưng phải là những lần mà ở đó hai bên phải bóc tách nhau, phải cho nhau biết mình đang lưu giữ điều gì ở bên trong. Bố mẹ sẽ luôn cảm thấy mình làm đúng. Bởi vì điều căn bản nhất khi quý vị làm cha mẹ, quý vị đã làm bằng tất cả tình yêu thương của mình. Mà tình yêu thương thì vốn nó không sai. Chúng ta chỉ sai khi chúng ta đã chọn những cách nó chưa phù hợp.
Và hy vọng là sau ngày hôm nay thì điều quan trọng nhất mà các mẹ có thể thực hành sẽ kiềm chế cảm xúc của mình tốt hơn một chút, lắng nghe con nhiều hơn một chút trong trạng thái an định. Mình chiến thắng cảm xúc tức giận của mình. Trên hết không phải vì con mà là vì cảm giác hạnh phúc được làm cha mẹ. Và cũng xin được cảm ơn những lời dám nói, dám chia sẻ, dám bộc bạch để mà chúng ta có được một cái hành trình nuôi dạy con một cách hạnh phúc nhất. Xin mời các con, xin mời các mẹ. Và trước khi kết thúc chương trình thì cô Ngọc Lan có một cái phần quà dành tặng cho các con. Đó là một set quà Cool đến từ thương hiệu Cool. Đôi khi câu chuyện nó không phải khó vì chúng ta không làm được, mà cái khó nằm ở chỗ là chúng ta có dám, bạn có dám để tiếp nhận thêm những hành vi mới. Đôi khi chỉ đơn thuần đó là việc chúng ta giảm những lời nói gây tổn thương, hoặc chúng ta có thể bảo vệ con mình trước những lời nói gây tổn thương. Để rồi cuối cùng điều cơ bản nhất mà các con luôn luôn có ở bố mẹ đó là lòng biết ơn. Nó sẽ trở thành một chất liệu vô cùng đặc biệt và các con sẽ không hoài nghi về điều đó nữa. Xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình Love Cool cùng con trưởng thành, cùng con hạnh phúc, được đồng sản xuất bởi thương hiệu Love Cool và MCV Group, sẽ được phát sóng vào lúc 20 giờ tối thứ Bảy hàng tuần trên kênh MCV Media. Cool 100% sữa tươi, hỗ trợ cao lớn và đề kháng, cho trẻ lớn khỏe mỗi ngày.